Sorry các bạn nha, máy quay mình bị hư. Đây là phần 2 luôn á. Mình không có cái video nào cả, cho nên là các bạn thông cảm nhớ đón xem phần 2 nha. Phần 2 này quay xong thì mình sẽ đăng video này lên thật lẹ và thật nhanh luôn, để mình xóa cái video này. Tại vì để tiết kiệm tiết kiệm dung lượng quay, để quay cái khác các bạn xem. Mình sẽ làm nhanh, nhồi đều luôn. Các bạn nhồi khi nào mà các bạn thấy vừa là được. Đây, cùng màu luôn nè. Wow, slime này là slime mochi, nhìn giống muốn ăn ghê, ngọt. Đây là bột đường nha. Và cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu thấy hay thì hãy nhấn like, subscribe trên kênh Ân Chúc Channel. Và đừng quên bấm cái nút cái chuông ở bên phải tay của mình, cái bên chữ subscribe nha. Bye bye.